Welcome back to my video for Business English 2. Topic: Companies. New lesson part 2. Please remember that you only watch the video when you finish your homework on page 10 and page 13 in your textbook. In this video, I'm going to give answers and explanation for part 3, Reading, Gamesa, and part 4, Skills, starting a presentation. Now let's go with part 3, Reading. Reading part A. The question number 1 is, what do you know about wind energy? This is a picture of wind energy. How about this one? Do you know what is it? So we call this one as wind turbines. A wind turbine, many wind turbines. Wind turbine used for making wind power. Wind power or wind energy, the same meaning. Wind power, wind energy, năng lượng gió. Wind turbine là cái tua bin năng lượng gió. So the first question is the wind energy. The second question, how popular is wind energy in Vietnam? Do you know where we have wind energy plant in Vietnam? Wind energy plant là nhà máy năng lượng gió. So look at the map. Do you know which region is this? This is Ninh Thuận province. And in Ninh Thuận is not only famous for dragon fruits, it's also famous for wind energy plants. So in this picture, we call it wind energy plants. Nhà máy năng lượng gió or wind power plant, the same meaning. Now, let's talk about advantages and disadvantages of wind energy. First, advantages. So here we have two terms, renewable energy and fossil fuel energy. Renewable energy is the kind of energy which is renewable. Renew. Chúng ta có new, mới, renew, làm mới, renewable, có thể làm mới được, tức là tái tạo ra được. So we have renewable energy, năng lượng tái tạo. Fossil fuel energy is an energy which is made from fossil fuel, là loại năng lượng đến từ các cái sản phẩm hóa thạch. Thì fossil fuel, năng lượng hóa thạch. Thì năng lượng hóa thạch chẳng hạn như là nhiệt điện đến từ việc đốt cháy than đá, ta gọi là fossil fuel energy. Most of our energy we use every day comes from fossil fuel. Phần lớn năng lượng chúng ta sử dụng hiện nay đến từ nguồn năng lượng than đá, là năng lượng hóa thạch. Thì when we compare, now if you compare between renewable energy and fossil fuel energy, or we say we compare renewable energy with fossil fuel energy, which one do you think would be better? Now talk about the good thing of wind power or wind energy or renewable energy. The first thing, remember that benefit, advantage, the same meaning. Chúng ta có tính từ là beneficial và advantageous, the same meaning. Chúng ta lưu ý cách đọc benefit, advantage, beneficial, advantageous. So the first thing about the wind energy, it is clean or cleaner. Tức là nó sạch hơn. It means that it less pollution, less air pollution. It's better for the environment. Yeah. And it is environmental friendly. It is also safer. It's safer, an toàn hơn. Why is safer? Because it used wind power to make energy. So this is a good thing about it, benefits or advantages of wind energy. How about the disadvantages or the not good about wind energy? We say disadvantages, disadvantage, or drawbacks. Adjective, disadvantageous và advantageous, opposite meaning. So the best thing about it is that the wind normally is not constant. Some day we have a lot of wind, but some other day we have no wind. We have a windy day and silent day. So we depend a lot on the wind. And wind energy plant is quite noisy. Now, let's look at this part. You have to match the words and phrases from 1 to 6 to the meaning A
to F. The first one, to install. Second, manufacturing plant. 3, subsidiary. 4, to set up. Number 5, component. And number 6, supplier. Meanings from A to F. A, to start something new. B, a company that is owned by another larger company. C, to put equipment in position so it is ready to use. D, a company that you buy from. E, a factory that makes machines and equipment. F, a part of a machine. Now, do you know the answer? How to match number 1, number 6 to the meanings from A to F. So here's the answer. To store, to install, it means to put equipment in position so it is ready to use. Install là động từ có nghĩa là mình lắp đặt thiết bị đúng chỗ, đúng cách để mà có thể sử dụng được. Danh từ installation. Number 2, manufacturing plant. It is a factory that makes machines and equipment. Như vậy, chỉ có mình học chữ plant ngoài nghĩa là cái cây, nó còn có nghĩa là một nhà máy, nó bằng nghĩa với factory. Và nhà máy này chuyên để sản xuất, manufacturing plant là nhà máy để chuyên sản xuất máy móc thiết bị ha, trong lĩnh vực công nghiệp. Machines, equipment. Number 3, subsidiary. Từ này đọc là subsidiary. Nhấn ở DI, subsidiary. It is a company that is owned by another larger company. Subsidiary được hiểu là a company, a branch of a company. Là một cái nhánh của công ty hay còn gọi là công ty con. Vậy công ty mẹ là gì các bạn? Mình gọi là head office hoặc là headquarters. Number 4, to set up. It means to start something new. To establish, the same meaning with set up, bắt đầu. Lắp đặt cái gì hoặc là có thể hiểu là lắp đặt cũng có thể là khởi đầu cái gì. Chẳng hạn như set up a business, khởi đầu hoạt động kinh doanh. Number 5, component. Các bạn đã học từ bài hôm trước. Component là a part of a machine, bộ phận của máy móc. Number 6, supplier. Supplier is a person or a company that supply products or something to you. A company that you buy from. Supplier, nhà cung ứng ha. Now, reading part C. Đây mới là thời điểm chúng ta đọc bài. Mời các bạn dành thời gian đọc bài. Lưu ý một lần nữa đối với bài tập này, các bạn sẽ đọc trong im lặng và nên sử dụng cây bút hoặc là con chuột để lần theo từ, đảm bảo rằng bạn có thể đọc tốc độ nhanh và để lấy ý. Và cô sẽ đọc to lên để các bạn check về pronunciation của bạn ha. New markets for Gamesa. 4 new wind turbines beside a banana farm in a southern Indian village turn in the wind, producing electricity for the local community. The turbines are made by Gamesa, a world leader in wind technology. The Spanish company designs, manufactures, and installs wind turbines all over the world. It has sales offices in 20 countries and 30 manufacturing plants in Europe, the US, China, and now in India and Brazil too. It employs nearly 8,000 people worldwide. Because of weakness in its traditional European and US markets, Gamesa's strategy for growth is to expand its business in India and Latin America, especially Brazil. The strategy is working. In the first half of 2011, revenues rose by 26% to 1,297 million euros. In the same time, sales were up 29%. For the first time in its history, 100% of its sales were from outside Spain. Question: Is it doing better in its home market or in international markets? For this question, we have to understand which words are the key words. Chúng ta phải tìm từ nào là từ khóa keywords. So the first thing mình phải hiểu câu hỏi của mình là đang tìm better, cái nào tốt hơn trong hai cái này. Thứ nhất, home market và international market, thị trường trong nước và thị trường quốc tế. Theo bạn cái nào làm tốt hơn? So the answer is, để biết được the answer is là gì thì chúng ta cần phải biết thị trường home market của nó là thị trường nào, đúng không ạ?
Tuy nhiên, chúng ta chỉ cần đọc câu cuối cùng, mình sẽ đoán được. For the first time in history, 100% of East sales were from outside Spain. Lần đầu tiên trong lịch sử của nó, 100% doanh số là đến từ các thị trường ngoài Tây Ban Nha. So, what does that mean? So, it means that it is doing better in international markets. Rồi, nhiệm vụ của chúng ta tiếp theo là bạn sẽ phải điền thông tin của công ty này dựa vào những cái phần yêu cầu trong bảng sau. Vậy để làm được bài tập này, bạn cần phải biết chúng ta tìm thông tin gì. Vị trí số 2, nationality. Như vậy mình phải tìm ra công ty này nó đến từ quốc gia nào đúng không ạ? Và numbers of employees, số lượng lao động. Rồi số lượng các quốc gia mà nó có văn phòng kinh doanh. Và số lượng của những nhà máy sản xuất. Sản phẩm của nó là gì? Thị trường tăng trưởng của nó là thị trường nào? Và kết quả của nó ở nửa đầu năm 2011 là doanh số và doanh thu là bao nhiêu? Revenue. Sales và revenue khác nhau ở chỗ nào? Sales là number of products or number of items that you sell. But revenues, it means the total sales multiplied with per unit price. Revenue là sales nhân với per unit price, tức là doanh thu. Sales, doanh số. Vậy chúng ta sẽ phải nhìn thông tin này và các bạn tìm ra câu trả lời. Kết quả của chúng ta như sau. Number 2, nationality, Spanish. So this is a Spanish company. How many employees does it have? So it employs nearly 8,000 employees. And the company has 60 sales offices. It has 30 manufacturing plants. And the products that this company is famous for is wind turbines. Growth markets are India and Latin America. And the revenues up by 26% to 1,297 million euro. Sales up to 29%. In each box, match words and phrases from the articles on Gamesa to make word partnerships. Trong trường hợp này chúng ta không có cơ hội để làm nhóm, nhưng nhiệm vụ của bạn là sẽ kết nối những từ số 1 đến số 8 với những cái cụm ở từ A đến H để có thể tạo thành một cụm câu có nghĩa. Chúng ta có những từ như là wind, sales, manufacturing, technology, enter, setup, recruit, improve. Rồi, chúng ta sẽ cùng ghép nhé. Thứ nhất, wind sẽ đi cùng với gì ạ? Một từ chúng ta đã học. Wind turbines. Wind turbines. Number 2, sales offices. Number 3, manufacturing plants. 4, technology center. 5, enter the Brazilian market. 6, set up a subsidiary. 7, recruit more workers. And 8, improve quality. Ở phần này chúng ta cần lưu ý những phần như sau. Technology center, it means the center for technology development. Trung tâm này để phục vụ cho hoạt động phát triển công nghệ. Sales offices, văn phòng kinh doanh. Chúng ta đã biết ở phần trước. Rồi chúng ta qua phần số 5 này. Enter. Cụm từ các bạn cần nhớ là enter a market. It means to come into a market and to make money. Come into a market and make money. Tức là thâm nhập vào một thị trường nào đó ha. Number 6, set up a subsidiary. It means to start something new, đúng không? Mình được nói to start a subsidiary, tức là bắt đầu một công ty con, thiết lập công ty con. Number 7, recruit. Mình học rồi, recruit, employ, hire, đều có chung nghĩa với nhau. Number 8, improve. Thường improve sử dụng cho chữ quality rất hợp. Tức là cải tiến hay là làm tốt hơn, tức là gia tăng chất lượng. So we have finished our part 3 reading. Let's move to part 4, skills, starting a presentation. Now, listen to the first part of the presentation and number these items A to F in the order you hear them. Chúng ta sẽ nghe và đánh số theo thứ tự dành cho câu A và câu F theo trình tự những gì bạn nghe được của một bài thuyết trình. Như vậy câu 1 đã có Good afternoon everyone, my name is Robert Ford. Nhiệm vụ của bạn sẽ đọc qua một lượt và đoán xem ý nào là ý tiếp theo.
Bạn phải đoán trước khi bạn nghe, đây là kỹ thuật làm bài. Rồi, giờ chúng ta sẽ cùng nghe. Unit 9. Companies. Track 20. Good afternoon, everyone. My name's Robert Ford. I'd like to talk about our new marketing strategy. There are 3 parts to my presentation. Firstly, the background to the strategy. Secondly, how we want to change our current operations. Finally, the details of the costs and the effect of the change on staff. By the end of my presentation, you will understand clearly our future plans. If you don't mind, let's leave questions to the end. So we have finished listening. What's your answer? Câu trả lời của bạn là gì? The first sentence is C. Second one is E. Third one A. 4 F. 5 B. And 6 is D. Trình tự bài nói của người ta theo dựa trên slide của các bạn. Vậy chúng ta cùng xem nó đã hợp lý hay chưa? Good afternoon everyone, my name is Robert Ford. I'd like to talk about our new marketing strategy. There are 3 parts to my presentation. Firstly, finally, the details of the course. By the end of my presentation, you will understand clearly our future plans. If you don't mind, let's leave questions to the end. Ta cùng xem xét nghĩa của những câu này nhé. Câu thứ nhất, mục đích của nó là gì ạ? Salutation, greeting, tức là để chào hỏi. Câu thứ hai, mục đích là để làm gì ạ? Để giới thiệu về sau đây ông Robert Ford sẽ nói về chủ đề gì, và chủ đề ông ấy nói sẽ là gì? Talk about, nói về new marketing strategy, chiến dịch marketing mới. Rồi, number 3, there are 3 parts to my presentation. Firstly, vậy câu A và câu F nó có chung một mục đích. Đó là gì thưa các bạn? Đó là giới thiệu cấu trúc của bài thuyết trình. There are 3 parts to my presentation. Firstly, secondly, thirdly, next, finally. Đều là những từ có thể sử dụng khi giới thiệu về cấu trúc của bài thuyết trình. Number 5. By the end of my presentation, you will understand clearly our future plans. Mục đích của câu nói này để làm gì? Mục đích của nó là để cho người đọc kỳ vọng được sau khi nghe bài thuyết trình này có đạt được mục đích gì, tức là mục đích của bài thuyết trình. Như vậy đến cuối bài thuyết trình này bạn sẽ hiểu rõ ràng về kế hoạch tương lai của chúng tôi. Number 6, if you don't mind, let's leave questions to the end. Nếu bạn không phiền thì hãy để những câu hỏi đến phần cuối của presentation. The end là the end of the presentation. Như vậy qua phần B này bạn đã hiểu rằng ở nội dung từ 1 đến 5 nó sẽ cần thiết nói những câu gì cho phù hợp. Đúng không ạ? Như vậy, một topic of the talk, khi mình muốn giới thiệu chủ đề của bài nói thì mình sẽ dùng câu gì ạ? Mình sẽ có thể dùng câu I'd like to talk about. Đúng không ạ? Ý thứ hai, để nói về mục đích của bài thì chúng ta sẽ sử dụng câu nào? By the end of my presentation, you will understand clearly our future plans. Mục đích. Number 3, greeting the audience là chào người nghe, chào khán giả. Thì good afternoon, good morning, good evening. Number 4, plan of the talk. Tức là cấu trúc của bài nói hay kế hoạch của bài nói của mình gồm có mấy phần. Thì đó chính là câu A và câu F. Và cuối cùng, dealing with question, tức là giải quyết các câu hỏi. Thì chúng ta sẽ dùng câu D. Lưu ý đây chỉ là phần mở đầu của một bài thuyết trình đi theo trình tự. Như vậy chúng ta đã đi qua xong 2 nội dung 3 và nội dung 4. Ở nội dung 3, chúng ta đã nhớ được gì ạ? Chúng ta đã học về wind power plant. Wind power or wind energy, the same meaning. Plant, factory. We have a big wind power plant in Ninh Thuận province, Vietnam. Wind energy, it means energy comes from wind power. We have wind turbines. In order to make wind energy, we need wind turbines. And of course, we can only have wind turbines work when we have a windy day. Như vậy, nếu như chúng ta có một windy day, một ngày đầy gió, thì chúng ta sẽ làm cho wind turbines work.
và it means that wind turbines can create wind energy or produce wind energy. Và đó là how wind power plant works. Và nội dung thứ tư, chúng ta cũng đã học được rằng để bắt đầu một bài thuyết trình ta cần Number 1, greeting the audience. In order to greet the audience, we can say hello, welcome, good morning, good afternoon, good evening. 2, we need topic of the talk. This is very important. Chúng ta cần phải giới thiệu chủ đề của bài thuyết trình của mình. Các cách giới thiệu như sau. I'd like to talk about, hoặc I would like to talk about. My topic today is. Number 3, plan of the talk. Để cho người nghe có thể hiểu được, sau đây em sẽ trình bày với trình tự như thế nào. Phần giới thiệu plan of the talk là cực kỳ quan trọng. Chúng ta có thể nói, my presentation has 3, 4, 5 parts. Firstly, secondly, next. Or there are 3 parts in my presentation. Firstly, second, the third, hoặc finally, at the end of my presentation. Vân vân. Phần thứ tư, you have to say the purpose or the aim of your presentation. Đây là một phần quan trọng, nó giúp định hướng cho người nghe hiểu được lý do vì sao cần phải ngồi lại và nghe tiếp phần thuyết trình này. We can say, by the end of the presentation, you will understand, blah blah blah. Number 5, dealing with question. Để tránh việc vừa thuyết trình vừa nhận được những câu hỏi và làm ngắt quãng bài thuyết trình, thì chúng ta cần phải yêu cầu, please leave questions to the end. Hoặc, I would welcome all your questions at the end of my presentation. Như vậy cô đã giới thiệu cho các bạn trình tự từ trên xuống dưới của việc bắt đầu một bài thuyết trình. Cảm ơn các bạn đã nghe video. Để có những video bài học tốt hơn, các bạn có thể để lại nhận xét và góp ý để cô có thể chỉnh sửa những video sau phục vụ tốt cho việc học của các bạn nhất. Và cũng đừng quên bạn có thể subscribe để cập nhật với những video mới nhất. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại.